Trong lĩnh vực mua bán bất động sản, đặc biệt là các nước phát triển ý, nếu các bạn vào một cái trang house listing nào đấy, ví dụ trang Zillow này, và kích vào một cái nhà, đặc biệt là những nhà có giá trị cao, mình ví dụ cái nhà này 110 triệu đô la, các bạn xem tất cả ảnh và kéo xuống thì hầu hết các ngôi nhà này sẽ đều có một cái bản vẽ floor plan như này. Tương tự với cái trang này dành cho thị trường Úc, hầu hết ngôi nhà đều có một cái bản vẽ floor plan như này. Bản vẽ này giúp những người mua nhà hoặc những người thuê nhà biết được cách thiết kế và diện tích của ngôi nhà. Các bạn có thể thắc mắc là tại sao người chủ ngôi nhà họ không dùng cái bản vẽ thiết kế để đăng lên đây mà họ phải tốn tiền thuê mình. Lý do là những cái bản vẽ thiết kế nó sẽ như này. Trông nó rất là phức tạp rối rắm đối với người mua nhà. Hình ảnh dành cho marketing thì nó cần phải đơn giản và dễ hiểu. Nhìn vào cái là phải hiểu ngay. Lý do thứ hai có thể là ngôi nhà này đã xây cách đây 10 năm rồi. Cái bản vẽ của họ nó vừa cũ vừa xấu. Đăng lên đây nó sẽ không phù hợp. Hoặc là họ đã làm mất cái bản vẽ thiết kế rồi. Trong trường hợp đó thì thường họ sẽ thuê những người thợ vẽ đến và đo đạc để vẽ ra những cái sketch như này. Và mình sẽ vẽ lại thành một cái bản vẽ đơn giản và dễ nhìn như này, phục vụ cho việc marketing, mua bán nhà. Do đó, khách hàng của chúng ta về cơ bản chia làm 3 nhóm. Nhóm thứ nhất là Real Estate Photographer, là thợ chụp ảnh, chuyên chụp ảnh nhà cửa. Khi họ bán dịch vụ chụp ảnh thì họ bán kèm luôn cái dịch vụ vẽ floor plan. Nhóm thứ hai đấy chính là Real Estate Agent hoặc là Realtor, là người môi giới bất động sản. Những cái này thì mỗi dịch vụ họ thuê một người. Thay vì mua trọn gói của photographer thì họ sẽ chỉ thuê bọn kia chụp ảnh thôi và họ thuê mình vẽ floor plan. Nhóm thứ ba là chủ nhà, họ cần bản vẽ để cho thuê, cải tạo hoặc là họ tự bán.